Xin quý vị trở lại với chương trình Đời sống QuanhTa Life Around Us with Billy Lê. Kính thưa quý vị, như em Cat Fan vừa mới chia sẻ đến chúng ta là ở một cái đại nhạc hội tại thành phố Irvine thì gặp phải những người mà phá rối và cũng như là bất lễ phép với em và bạn của em Cat Fan, thì quý vị sẽ làm gì? Đó là câu hỏi mà thường chúng ta ai đấy cũng hỏi. Quý vị có thể có làm ngơ hoặc làm thinh hoặc là để cho nói chuyện đó qua hay là như thế nào, nhưng anh phải trở lại với Cat. Cat có thể chia sẻ đến quý vị là ngày hôm đó em đã làm gì? Well, trong cái lúc đó I'm so shocked, right? Like, but I think it's interesting because trước đó mấy người đó chọc em nhưng mà I didn't say anything, you know, because I was like, oh, it's not a big deal for me. But when it comes to my friend and the people around us, we tend to really speak up for them more than we would ourselves, which is, you know, part of a bigger problem. So lúc đó em, you know, I went to them and I was like, what are you doing? Like, leave us alone. Like, look at what you did to my friend. You need to apologize to her and like you need to back off. Có nghĩa là em đối diện với những cái người mà đã đổ nước lên người của bạn em và nói rằng họ phải nên dừng lại và back off. Thì lúc đó chuyện gì khác nữa? Có thể chia sẻ. Yeah, well, basically cái người đó just cười vô mặt em. There's like don't talk to me, and then lấy tay đó, like they try to put their hands on me and they didn't even say sorry. They're like, this is not your problem, like what are you doing? And I was just so shocked, and I told them like, you can't talk to us like that, you need to back off. And then another person, their own friend, tried to make the situation better, and so I thought, okay, I said what I had to say politely and it's done. But sau khi em, you know, I turned my back to them, I heard one of them say a racial slur about me and my friend, and then they said, you don't belong here anyway. And that's when I knew it was something so much more serious than just spilled water or alcohol. Khi mà em nghe nói những người đó nói là em không có xứng đáng là ở đây có nghĩa là đất nước Hoa Kỳ này, đúng không? Đúng vậy. Thì cái phản ứng của em, what was your reaction? Em thấy cái chuyện đó hơi nhiều quá đáng, là em suy nghĩ là sao có thể người khác nói quá nặng cho em hoặc là bạn em hoặc là anyone. And em suy nghĩ là trong cái 2 năm này có nhiều chuyện kỳ thị cho ba mẹ hoặc là bà ngoại trong cái cộng đồng của mình. And em thấy là nếu mà em trong cái situation này em phải nói lên, and I did, and this is what happened. So I just remember being so shocked because everyone around us heard what he said, saw this whole thing happening, saw my friend having, you know, alcohol and soda spilled on her, and they didn't say anything. So lúc đó em thấy em rất là bất mãn. Em thấy là em một cái người like nhỏ thấy lên một cái mountain. It's like I'm an ant against this big mountain, and I just felt like, oh, phải cái này là cái lỗi của em không? Because why is no one saying anything to us or helping us? Nhưng mà sau đó thì em có là làm cái gì đó hoặc là em có liên lạc với ai để mà giúp trong cái trường hợp này không? Well, yes. So during that time, like I had to make sure my friend is okay. I tried to, you know, get her cleaned up because trong cái situation đó, like cái người quan trọng nhất là cái người bị hurt, you know, bị chửi. And so we have to make sure that they're okay first. And after that, I asked her like, what do you want to do? Do you want to go home? Do you want to keep going to the concert? And she said yes, but then they kept taunting us, they kept trying to touch us, and that's when I had to call security. Và trong cái thời điểm đó là em thấy có cái chuyện mất mạng hơn là khi em gọi security nói là cái chuyện này xảy ra, they chửi em và bạn em, and em thấy trong cái mặt của them, they thấy là oh, it's a big deal, like this, they said, called more security. But sau khi cái đó, they said, oh, there's nothing we can do. They're already leaving. You could do more paperwork, but I don't know if that's gonna help you. So em thấy em rất là đau lòng, because em suy nghĩ là oh, cái
chuyện này xảy ra, I feel powerless, nhưng mà em gọi người khác giúp em, and cái người đó cũng thấy là there's nothing we can do, you have to figure it out yourself, and em thấy cái chuyện này không có tốt. So sau khi đó em cũng liên lạc với mấy người City Council of Irvine, the mayor, the vice mayor, and em kể chuyện, and that's when things really started to change. Em liên lạc với những người an ninh, thì mà những người an ninh chỉ nói là chúng tôi không có giúp gì được hơn. Rồi sau đó những cái người mà làm những cái hành vi đó cũng đi về rồi, thì em mới đem những cái câu chuyện này lên cho các những người lãnh đạo của thành phố, như là nghị viên thành phố và cũng như là thị trưởng của thành phố. Nhưng mà rồi sau đó những cái trong tương lai đó thì em có những cái đề nghị hay là những cái recommendation, những cái câu chuyện gì mà những cái chuyện gì mà em muốn kể lại cho các bạn trẻ nếu mà trong trường hợp tương tự như vậy thì họ phải làm sao? Theo em, cái lời khuyên của em là cái thời điểm này it's so scary, right? It's so unexpected. You see it on social media and you think like, what would I do if that happened to me? And it's so hard to actually do what you want because it happens so fast. But for the person facing the hate incident or the hate crime, the best thing that we can do is make sure that we're safe and that we talk to someone about it. And whether that's reporting to stop API hate, to your local, security, to local politicians or community members, it's important to speak up. And I think something that's really helpful in my generation is the power of social media. So after this happened and after I made sure my friend was okay, I went on social media and I spoke about exactly what happened. And the response that I got was amazing. Like CBS News reported it, all these other news articles, people, more than 500,000 people saw my video. Even the concert venue saw my video. And I think that just goes to show we are not silent. We don't have to be silent. We have ways to speak up. And the most important thing is that we feel safe enough to do so. And it's not just us, because if we let this happen, it's going to happen to someone else. And if we think it's not a big deal, we allow something worse to happen. It doesn't have to be physical violence for something to be important. And I think for the bystanders, bây giờ mấy tháng bước qua rồi em thấy bây giờ em bớt buồn, em bớt giận cho mấy người lúc đó. And I think it's because it's hard to speak up, right? Khó để nói lên. Đúng vậy, rất là khó nói lên. Lý do là mình thấy mình sợ, hoặc là mình không có biết nếu mà mình nói lên có chuyện tốt xảy ra không, hoặc mình sẽ hại cái chuyện đó nữa. And I think we need to remember the 5 Ds when it comes to bystander intervention, which is, the 5 Ds of bystander intervention is distract, meaning that you want to make sure you're talking to the person who is having the situation happening to them, and you're trying to distract them, like, hey, do you know where, I can go to this location? Like, oh, do you know when the next bus comes? Distract the person doing it so then they can leave. And then delegate. It's very scary being the only person seeing something and not knowing what to do. You can ask security nearby. You can ask someone else near you. Be like, hey, I'm seeing this person get harassed. Can you help me? Can we go in and help them together? That will make it a lot safer. And also too, to document. Document can mean a lot of things. You probably see on social media all these videos of when something happens, someone else is recording the whole thing. And what's important to remember is, while it's difficult to get proof, it's also the person who's getting hurt. It's their right to decide what they want to do with it. Some people want to speak up, some people want more time, some people want to move on, and at the end of the day, that's their decision. And the other thing too, there's more 5 Ds, but the most important thing is that we have the power to speak up and step in, because it's not just about what happens in that moment, it happens what after. So even if you don't say anything then, you can wait until the incident is over and ask that person, like, hey, I saw what happened. Are you okay? Do you need my help?
do you want me to sit with you while you know, try and feel better? And if you can't try and feel better, how can I support you? Kính thưa quý vị, cái moral của cái câu chuyện ngày hôm nay mà Kat muốn chia sẻ đến các bạn trẻ đó là khi mà một người mà làm những cái cử chỉ mà không có đàng hoàng, không có tốt với bạn mình hoặc là những người xung quanh thì mình phải lên tiếng, speak up, và cũng như là mình phải cần report những cái sự kiện này đến những người public official, những người nào mà có cái thẩm quyền điều tra để giúp cho họ. Tại vì khi mà Kat nói đó, nếu mà mình không có lên tiếng thì những cái hành vi xấu này, thì những cái tội phạm, những người vi phạm những cái chuyện này họ có thể làm lại cho những người khác. Nên vì vậy chúng ta phải cần speak up, chúng ta cần lên tiếng đối với những người dân cử, đối với những người lãnh đạo của các địa phương, của các hội đoàn vân vân, để mà họ có thể giúp chúng ta có một cái tiếng nói vững mạnh hơn. Anh Billy mong rằng là trong tương lai anh có thể mời em lại một cái show khác để mà nói, tại vì một trong những cái tiếng nói của chúng ta cũng là qua cái lá phiếu của chúng ta, qua cái sự đi bầu của chúng ta, đó là cái mùa bầu cử sắp tới của tháng 11 này. Thì anh mong rằng anh cảm ơn Kat đã có mặt với chúng ta ngày hôm nay. Anh mong rằng sẽ gặp Kat lại trong những chương trình kỳ sau để mình nói về election time. Xin mời Kat gửi lời chào đến quý vị khán giả. Dạ, em muốn cảm ơn anh Billy cho em tới hôm nay, và em muốn cảm ơn đài IBC, và em muốn cảm ơn mọi người ở nhà nghe chuyện của Kat sẽ nói ra. Em thấy là trong cộng đồng của mình là may mắn và mạnh hơn khi mình giúp nhau, khi mình nói chuyện với nhau và khi mình nói lên cho nhau. So, em xin cảm ơn mọi người. Xin chào quý vị.